để cho cháu là được trăm năm hạnh phúc. Rồi xin chúc phong niên hai họ cùng tất cả các vị đang hát hôm nay là một lời chúc sức khỏe và một lời chào trân trọng nhất để hòa nhập trong cái ngày vui của hai cháu. Cảm ơn cái đàn có tuổi có lớn đã lên tục rồi nhưng mà cũng phải cố gắng vui cùng với hai cháu. Thì xin lấy cái bài hát là Thiệt Thà.
xa đời. Mười đêm và chú được ban tổ chức giữ lại hai đám cưới chú về sau. Rồi chú về trồng lại xã đất tài ca sĩ. Cảm ơn chú Hồng.